Ok mọi người, hôm nay mình đang có ở trên tay đây là cái chiếc loa Phantom Ultimate 98 decibel phiên bản mới vừa được ra mắt luôn các bạn. Cái hộp là rất đẹp luôn. Đó, con này hàng chính hãng của THANH phân phối bán tại Việt Nam thì chúng ta sẽ có cái tem nằm phía sau. Đó, và khi mà mua thì con này bên mình bán chính hãng luôn. Giá của con này ra mắt bán trực tiếp tại Việt Nam mình là 48 triệu nha. Bên mình đang có chương trình khai trương chi nhánh Phú Nhuận giảm còn có 40 triệu 8 và tặng kèm quà thêm cho anh em. Giá này áp dụng cho khai trương nha các bạn. Màu của mình đây là màu Deep Forest, nó có màu light clear và màu opera thì mắc quá không có đụng tới, anh em đặt về thì ok. Con này là con Deep Forest nha các bạn, và con light clear thì nó màu nó sẽ trắng ngà chứ không phải trắng tinh như ngày xưa nữa. Rồi bây giờ khui siêu nha. Khui thì một là chúng ta rọc, hai chúng ta tháo cái này nha. Chính hãng bảo hành 2 năm. Khi mà chúng ta khui ra thì chúng ta sẽ có nước sốt và sách hướng dẫn nằm ở trên đây của Devialet và một cái cọng sợi dây màu xanh. Deep Forest là màu tối trong rừng gì đó, nói chung là xanh đậm nha các bạn, kiểu như là xanh navy á. Và bên đây là sách hướng dẫn Ultimate. Thơm quá. Rồi ở phía trong đây thì là loa Phantom nha. Đây các bạn coi ha, giờ mình sẽ lấy ra. Nặng rồi. Bé nhỏ xinh xắn đây. Rồi dây nhỏ thôi mình sẽ cất vô. Ê, cái màu xanh xanh này sao nhìn nó rèn sao á ta, nhìn giống màu ớt với màu ớt này. Đã không, quá trời luôn. Wow em ơi, đã không? Màu này là kiểu thay cho màu đen nha, bây giờ họ không có làm màu đen nữa mà họ ra màu này luôn. Wow, màu xanh đã ghê. Màu light phê nữa, màu cái này là đóng một cặp và bị phơi các bạn. Chúc mình sẽ ghép đôi chung với con Devialet Phantom 1.8 decibel. Thật ra thì nó cũng không khác gì nhiều, nó chỉ cải tiến bên trong cũng như là màu sắc lại một tí xíu. Còn lại những cái tính năng cơ bản nhất của cái loa như của Devialet thì nó vẫn thừa đầy đủ. Ok ha. Ở đây thì mới có nút bóng không mà sao nó đụng vô nó nhấn. Đây thì cảm ứng phía này không nói rồi. Con này ở phía sau á, thì chúng ta sẽ có cổng lan cắm được 3.5 và cắm nguồn, có nút nguồn ở phía đây. Dưới đế cũng gần như tương tự. Con này sản xuất made in France. Hên quá, không có về Trung Quốc các bạn ơi, vẫn là made in France nha. Rồi cắm điện và trải nghiệm Devialet Phantom 98 bản Ultimate. Till my shadow turns to sun rays.